đấy là nói chung là cũng tạm các cái tính năng cơ bản mà nâng cao. Bạn nào mới edit video thì chắc cũng chỉ cần mấy cái tính năng đấy thôi. Bây giờ mình sẽ nói về cái phần chuyển cảnh, các cái hiệu ứng chuyển cảnh xem như nào nhé. Bây giờ sau khi các bạn đã cắt ghép rồi đúng không? Đây mình đã cắt ghép thử, đặt mấy cái clip xuống timeline rồi. Đây, tức là những cái chuyển cảnh là những cái hiệu ứng chuyển cảnh là người ta thêm và chèn vào giữa các cái đoạn video nhé các bạn nhé. Ở trong Filmora thì nó có rất nhiều, Filmora 10 này cũng có càng rất là nhiều. Tuy nhiên là cái việc dùng chuyển cảnh thì các bạn cẩn thận nhé, dùng nhiều quá rồi nó bị hoa mắt đấy, bị chóng mặt đấy. Đó là việc dùng chuyển cảnh đâu phải dùng cho nó phù hợp, dùng phù hợp với lại cái khung cảnh. Đấy, với dùng chuyển cảnh gì thì các bạn cũng phải nên cân nhắc. Đấy, ok, nhưng mà mình sẽ hướng dẫn các bạn về cơ bản làm nào để chèn hiệu ứng chuyển cảnh, chỉnh hiệu ứng chuyển cảnh như thế nào. Đấy, bây giờ mình sẽ tắt audio của cái này đi, mute hết đi. Đây mute rồi, ok. Để mà thêm hiệu ứng chuyển cảnh vào video ấy thì các bạn sẽ đi đến cái tab gọi là tab Transition nhé, Transition. Thế còn ở đây có mấy cái title, với effect, với element này tí nữa mình sẽ nói tiếp ở phần tiếp theo sau phần này. Bây giờ trong cái phần transition ấy thì nó cũng có 3 mục như lúc nãy mình nói rồi đúng không? Mục favorite. Mục favorite là những cái chuyển cảnh mà mình hay dùng. Đây mình có mười mấy cái chuyển cảnh mình hay dùng đấy. Mình kích vào cái trái tim này. Có cái trái tim ở cái chuyển cảnh ấy, bạn kích vào ở góc bên trái này, kích vào để bạn đưa nó vào favorite. Mình thì dùng loanh quanh mấy cái này thôi. Thích dùng nhiều, tại vì dùng nhiều nó chóng mặt. Trước thì khi mới mà biết làm video ấy thì lại lúc nào cũng muốn là dùng nhiều chuyển cảnh, nhưng mà biết làm nhiều rồi sau lại chán chả buồn dùng chuyển cảnh. Nó làm nào để video nó không có chuyển cảnh thì lại càng đẹp. Bạn cứ để ý xem các cái phim truyền hình, các phim hay người ta ít đưa mấy cái chuyển cảnh mà người ta cắt cảnh làm sao mà cho mình nhìn như kiểu là không thấy là chuyển từ cảnh này qua cảnh khác ấy. Đấy thì đấy nó mới nghệ thuật, chứ còn cứ thêm chuyển cảnh phục vụ vào chỉ có mấy ông làm du lịch tức là travel video rồi mới chuyển cảnh gọi là ảo lòi lên thôi. Đấy, thì ở trong cái phần chuyển cảnh nó có 3 mục đây, favorite này, included và film stock. Film stock là bạn download thêm, bạn lên cứ download cái pack thì nó sẽ bay vào đây. Thế còn ở trong mục included này thì nó sẽ, đây nhá, included là 233 cái chuyển cảnh khác nhau nhé. Nếu mà bạn kích vào cái folder là included thì nó sẽ mở ra cho các bạn các cái folder nhỏ. Thế thì tuy nhiên nếu như mà bạn biết cái tên cái chuyển cảnh rồi ấy, thì là ở cái mục này, ở cái mục search này là bạn có thể search được. Ví dụ bạn chuyển cảnh là Dissol ấy, Dissol là cái mà chuyển cảnh rất hay dùng ấy, thì các bạn có thể search vào đây chữ Dissol, nó sẽ hiện ra ngay ở đây này, Dissol này. Hoặc là bây giờ bạn muốn chuyển cảnh fade này, fade đúng không? Fade nó có fade in và fade out, đây cứ fade là tức là fade to black ấy, tức là nó sẽ giảm cái opacity đi dần dần đấy. Thì các bạn search ở đây, đấy, các bạn nhớ search ở đây. Thế còn cái ô này là sắp xếp này, view này, đây, list view này, đấy, nó sẽ có list view và thumbnail view giống như là cái trong cái library. Nhưng mà mình thì thường thì cứ để là view là mid thumbnail, đấy, nó sẽ có nhìn sơ sơ nó như này. Tức là hoặc là nếu mà bạn mà không ấy thì các bạn kích vào đây, nó sẽ chia ra các thư mục nhỏ. Tất cả cái việc chia thư mục này do Wondershare họ muốn chia như thế để cho mình, tức là mình dễ nắm. Ví dụ cùng một loại chuyển cảnh, basic là cái loại cơ bản đúng không, 18 loại cơ bản, nhưng mà mình chả biết tại họ add cái nào vào. Trong basic này có Dissol này, Fade này, Flash này, hoặc là QVR với bar này, tất cả những cái này thì bạn phải dùng mới biết được là nó có phù hợp với video của bạn hay không. Chứ còn người ta chia này cũng chẳng có ấy gì đâu, chẳng có gọi là lý do gì đâu. Ví dụ 3D này, và Frisco rồi là Fish Eye, QVR, tất cả những cái này nó đều có một loại ấy, nó sẽ có biến thể ra là khoảng 3-4 kiểu. Đâm ra là các bạn có thể dùng và các bạn cứ đưa vào video và bạn thấy hay thì các bạn tùy chỉnh nó theo ý của các bạn. Đấy, đó là Ripple với lại Dissol này, Dissol lên 12 cái này, Ripple này cũng có mấy cái này, Speed Blur này, đấy, tất cả cái này nhá. Thì để dùng ấy, các bạn kéo thả. Bây giờ mình sẽ vào cho bạn, ví dụ ở cái vị trí này mình muốn thêm một cái chuyển cảnh Dissol vào giữa này đúng không? Mình sẽ đi đến cái favorite của mình này. Đây mình chọn cái này, mình nhấn chuột và mình giữ, xong mình kéo thả xuống timeline. Kéo thả xuống timeline là này, nó chắc đang bị lag rồi. A few moments later. Đây, ví dụ mình muốn dùng cái chuyển cảnh Dissol này nhá, mình sẽ kéo thả ở giữa cái clip này nhá. Sau khi bạn kéo thả rồi ấy, thì bạn để ý này, trên cái timeline của mình sau khi render rồi màu xanh, nhưng mà kéo thả tức kéo bất kỳ cái hiệu ứng gì, chuyển cảnh hay là hiệu ứng làm video gì nó sẽ lại chuyển thành màu đỏ. Lại phải lúc đấy phải render nếu như mà máy yếu. Đây mình sẽ play thử cho các bạn xem này. Đây chuyển cảnh này, Dissol này. Đấy, rất là mượt đấy. Đúng không? Rất là mượt.
Thế còn đến cái vị trí tiếp theo này, chẳng hạn mình muốn cho cái chuyển cảnh fade này, fade là kiểu giảm opacity xuống ấy, để trong các cái phim hoặc là trailer nó rất hay dùng ấy. Đây, nó sẽ như này. Đấy các bạn thấy chưa? Thì kéo cái chuyển cảnh xuống rất là đơn giản. Thế còn bây giờ cái mà độ dài của chuyển cảnh ấy, tức là cái gọi là duration, gọi duration thì bây giờ bạn muốn điều chỉnh cái duration đấy bạn làm như nào? Một là bạn có thể kích kép vào cái chuyển cảnh, kích kép vào. Sau đấy nó sẽ chọn cho phép bạn là chọn một trong 3 kiểu chuyển cảnh này. Một trong 3 kiểu chuyển cảnh khác nhau. Overlap là clip 1 với clip 2 và cái chuyển cảnh nó sẽ lồng từ clip 1 sang clip 2. Thế còn prefix là sẽ chuyển cảnh nó sẽ xảy ra ở clip 1, thế còn clip 2 không xảy ra. Thế còn postfix là nó sẽ xảy ra ở cái clip 2, còn clip 1 nó sẽ không xảy ra. Ví dụ đây bạn chọn này, thì ví dụ bạn chọn cái này nhé. Bạn chọn prefix thì cái fade nó chỉ xảy ra ở cái chỗ của cô này thôi. Đấy, nó chỉ xảy ra ở cô này thôi. Đến cái này nó sẽ sáng lên luôn, đúng không? Thế còn nếu như mà bạn để sang bên này, đấy là postfix, đấy, để postfix thì nó sẽ chuyển cảnh nó không xảy ra ở cái chỗ cô này. Đấy, cô này đến đây vẫn sáng này, đúng không? Đấy, bây giờ nó sẽ sang đến cái clip 2, bắt đầu nó mới xảy ra cái gọi là fade. Đấy, thì đấy là 3 cái kiểu của chuyển cảnh ở đây. Ngoài ra ấy, bạn có thể điều chỉnh. Đây, bây giờ mình chọn lại overlap nhé. Bạn có thể điều chỉnh được cái duration. Duration là cái độ dài của cái transition ấy. Ở đây nó có thường mình sẽ để là khoảng 1 giây. 1 giây thôi, là 1 giây cho nó ngắn thôi, chuyển cảnh nó ngắn. Nhưng mà nếu mà bạn muốn tối đen lâu thì bạn có thể để 2 giây, 3 giây. Và một cái nút này nữa, apply to all, tức là ví dụ cái chuyển cảnh này nó có duration, tức là có cái độ dài nó khác từ cái này, mà bây giờ bạn muốn tất cả các cái transition nó cùng một độ dài thì bạn sẽ kích vào đây, nút này là nút apply to all. Đây mình kích đây, bạn nhìn đấy, cái chuyển cảnh này nó cũng về độ dài là giống như thế luôn, là 1 giây. Thì cái này nó sẽ hữu dụng khi mà bạn làm slideshow ấy, làm slideshow ảnh ấy, slide ảnh ấy, tức là bạn muốn có nhiều ảnh chạy ra nhưng mà nó cùng một cái hiệu ứng chuyển cảnh, tức là nó cùng một thời gian thôi. Đấy là cái mà để điều chỉnh các cái chuyển cảnh này. Tuy nhiên là nếu mà Filmora thì nó có một số cách nữa để tạo ra các cái chuyển cảnh như này, hoặc là thêm nhiều chuyển cảnh vào một chỗ thì các bạn hoàn toàn có thể thêm vào. Các bạn lúc đấy rồi các bạn sáng tạo và các bạn có thể xem các cái tip mình hướng dẫn. Đây, ok nhé. Ngoài ra nó còn có ở dưới đây này, nó còn nhiều mấy cái này, chuyển cảnh này, linear plane shape này nó cũng rất là hay này. Đây bạn có thể hoàn toàn chỉ kéo thả thôi, kéo thả vào đây và bắt đầu bạn là trim ngắn nó lại. Đấy, đây thử cho bạn xem mấy cái blend shape này. Đây, ok, đây là từ đầu đến cuối của các cái chuyển cảnh mình vừa thêm vào đấy. Đấy, dissol này. Nó hơi bị giật, xin lỗi các bạn, để mình sẽ render đi. Render một tí, đợi mấy giây render xong cho nó xong. Không thì các bạn lại kêu. Nhiều bạn xem thấy giật để các bạn này bảo sao chú không đổi cái này cái kia, đổi quay màn hình rồi đổi cái lọ cái kia. Thì nó do mình lười nút render thôi. Ok, render xong rồi nó sẽ mượt đây, bật đây. Ok, đấy là rất đẹp rồi đúng không? Đấy là các cái kiểu chuyển cảnh. Còn một số cái kiểu chuyển cảnh đặc biệt như là masking transition, rồi là mấy cái mà chuyển cảnh gọi là luma fade hay là các thứ gì đấy, thì là những cái đấy là những cái mà chuyển cảnh sáng tạo, chuyển cảnh riêng thì mình phải tạo riêng. Mình cũng có làm video hướng dẫn cái đấy, nhưng mà đây về cơ bản là các bạn bắt đầu làm video các bạn cứ dùng các cái chuyển cảnh này thôi. Đây, tất cả các transition này, đấy, tất cả những cái rất là nhiều luôn. Các bạn lấy về các bạn kéo xuống thôi, cứ kéo thả thôi. Ví dụ birthday pass các thứ này, spring pass này, ấy này, các bạn cứ kéo thả ở đây thôi. Bạn muốn thay một cái chuyển cảnh thì bạn kéo nó xuống đấy, kéo bằng thay cái này, đó, kéo này là nó đã thay cái này rồi, đây, đó, nó thay rồi. Thì đấy là cách mà để các bạn có thể thêm chuyển cảnh nhé. Bạn nhớ là nếu như mà bạn có một dòng video như này, tức là một track video như này thì ok. Thế còn bạn có nhiều track ấy, thì khi bạn thêm chuyển cảnh, bạn chú ý nếu như bạn thêm chuyển cảnh vào các cái track ở bên trên ấy, thì nó có khả năng nó sẽ ảnh hưởng đến các cái track ở bên dưới. Đấy, phải chú ý cái điều đấy. Ngoài ra chuyển cảnh transition này thì nó có ngoài cái việc mà nó áp dụng ở giữa các video này, nó có thể thêm vào các cái tiêu đề rồi các thứ luôn. Tiêu đề cũng có thể thêm chuyển cảnh. Title này, trong title này cũng có thể thêm chuyển cảnh này. Xong rồi trong element này bạn cũng có thể thêm cả chuyển cảnh luôn. Split screen này cũng thế luôn. Tức là có thể cứ kéo vào chỗ nào mà nó ok, nó cho phép bạn kéo xuống ấy, thì là bạn thêm được. Đấy về chuyển cảnh. Còn là tiếp theo là về video effect.
Video effect thì cũng giống như là chuyển cảnh ấy, ở trong Filmora ấy nó nhiều vãi lọ luôn, nó nhiều ơi là nhiều ấy. Mà trong khi đấy cứ mỗi lần lên bản mới rồi cập nhật phiên bản rồi các thứ nó lại thêm nữa vào, dùng mãi chả hết luôn. Nhưng mà về cơ bản ấy là nó cũng chia làm 3 mục, favorite và included và film stock. Film stock là bạn download thêm, thế còn phần included này, ví dụ video effect ở trong phần included là có 285 nhé. 285 cái video effect mà video effect. Thì video effect nó gồm có filter. Đây, ví dụ ở đây mình sẽ kích xuống, mình chọn cho các bạn xem. Ở đây có 1, 2, 3 cái chính nhé. Utility này thì cũng là một cái loại video effect, nhưng mà cái này nó có mấy cái là mask này, image mask này, với lại border, tức là cái khung viền bên ngoài ấy, nó cũng rất là hay dùng. Tuy nhiên nó chủ yếu ở cái video effect là nó có filter. Filter trước mình làm video gọi là lọc màu, tiếng Việt mà, filter lọc màu. Đấy, thế nhưng mà nó cũng không phải lọc màu, nó dạng filter, tức là một cái lớp mỏng để bạn đặt lên trên video, thay đổi màu này, rồi thay thêm, tức là thêm các cái gọi là click effect của light, lick, của blur gì đấy lung tinh. Đây, ví dụ có filter, trong đấy filter có shake này, shake nha các bạn nhé, shake, ví dụ sideways các bạn kéo xuống này, các bạn thả ở trên đỉnh clip này nó sẽ zoom, shake là zoom. Đây, nó sẽ zoom như thế này, đó. Các bạn nhìn này, chuyển cảnh sang đây. Đấy, đã zoom đấy thì nó zoom này, đúng không? Zoom này thì đấy là một kiểu, đấy là shake này, xong đấy có mấy cái nữa này, Instagram Live này, đấy, distortion này là cái kiểu mà nó nhiều, tức là nhiều cái hiệu ứng linh tinh. Đây, hiệu ứng distortion, đấy, distortion đây. Hoặc là ví dụ cái bạn nào muốn làm cái hiệu ứng mồm to hay mặt méo ấy, thì các bạn cho cái fish eye này vào. Đây, sang cái này, đấy, fish eye này. Tức là tất cả các cái effect này ấy, video effect này nó có chia ra mấy loại, là trong cái filter ấy. Thì tất cả các cái filter này nhá, thì một là bạn có thể đưa lên trên cái đỉnh của video. Tức là đỉnh của video nó không nhất thiết là phải trên đỉnh, trên cùng, mà nó cứ đứng ở trên cái video nào thì nó sẽ đứng ở trên cái track nào thì nó sẽ tác dụng đến cái track đấy. Ví dụ ở dưới đây có một track đúng không? Mà bây giờ mình có thêm một cái track nữa. Đây mình ví dụ có thêm một cái track nữa ở bên dưới này chẳng hạn, đúng không? Mà bên dưới này mà trong khi cái video này mà mình cho nó bé lại như này. Đây, nó bé lại như này. Mình scale nó bé lại như này thì cái phần fish eye này nó sẽ ảnh hưởng đến cả cái này và cái này, tức là nó ảnh hưởng đến tất cả các cái ở bên dưới. Đó. Đấy là một cách. Cách thứ hai ấy, nếu như mà bạn muốn chỉ có ảnh hưởng đến một cái video nhất định thôi thì bạn kéo thả trực tiếp cái filter đấy vào cái video đấy. Ví dụ cái fish eye này mình muốn kéo thẳng trực tiếp vào cái cô này, đúng không? Bây giờ mình sẽ delete đi nhá. Bây giờ mình về effect, đúng không? Bây giờ mình kéo cái fish eye và mình không thả ở trên nữa, bây giờ mình thả thẳng vào cô ấy thì bây giờ nó sẽ chỉ ảnh hưởng đến mỗi cô ấy thôi. Đây, kéo lại để mình scale nó lớn lên. Đây, nó sẽ chỉ ảnh hưởng đến mỗi một cái cô này thôi, chứ nó không ảnh hưởng đến cái clip ở bên dưới. Đấy là cái cách dùng filter ở trong mục video effect. Ngoài ra ấy, ngoài filter ra ấy, nó còn có overlay. Thực ra overlay với phần element này, overlay với cái mục element này mình nghĩ là nó gần giống nhau. Đâm ra là đáng nghĩa là nên gộp phần overlay vào đây. Tuy nhiên là người ta đã đặt ở phần effect này rồi thôi, cứ ở đây thôi. Overlay là tất cả những cái gì mà các bạn có thể đặt được ở trên video của bạn. Tức là video của bạn có nhiều lớp đúng không? Thì cái overlay nó over là trên, mà lay là layer ấy, tức là overlay lên cái video của bạn. Thì cái việc dùng overlay ấy trong edit video người ta dùng rất là nhiều. Người ta có thể là đặt các cái hiệu ứng tuyết rơi rồi mưa rơi rồi các kiểu lên trên cái video của bạn, rồi khung rồi là các thứ. Ví dụ ở đây mình cho bạn xem, đây là cái khung chẳng hạn nhé. Có cái khung phim này, đây cái khung phim để đặt lên. Nó gọi overlay mà, thì các bạn cứ đặt ở trên top, tức là đặt ở trên cái video mà bạn cần dùng cái overlay đấy. Ví dụ đây cái khung này, đây là mình sẽ xóa cái hiệu ứng mắt cá của cô đi, xóa cái effect đi. Tức là effect nào mà bạn đưa vào trong cái clip rồi ấy, thì bạn muốn xóa thì bạn xóa đi thôi, nhấn delete thôi, nhấn delete effect thôi. Đây, xong rồi có cái khung như này. Đấy, có cái khung overlay nó chạy như này. Thế bây giờ bạn muốn thêm một cái overlay ví dụ old phim nữa, phim cũ chẳng hạn, thôi TV static đi. Đây, nhiều khi các bạn muốn kiểu giống như là phim bị xước ấy, đấy thì các bạn thêm một cái overlay nữa. Ở đây hai cái overlay chồng với nhau, tức là bạn thích chồng bao nhiêu chồng. Đây như này. Đấy, mà gọi là phim bị xước. Nhưng mà bạn phải để ý là nếu như bạn chồng nhiều lớp lên nhau ấy, hoặc là thêm nhiều effect ấy, thì lúc đấy nó sẽ bắt đầu lag. Nhưng mà các bạn phải ấn nút render, để mình sẽ ấn đi. Ok, đây render xong rồi thì nó sẽ mượt như này. Đấy, các bạn nhìn đấy. Có vừa mới có cái glitch đấy, xong rồi có cái gọi là cuộn phim chạy, đấy là overlay. Để ý, các bạn để ý ở đây nó có rất là nhiều cái các bạn có thể tùy các bạn chèn vào nhé. Xong rồi bokeh blur rồi light leak các thứ thì bạn cũng người ta cũng rất hay chèn vào video ấy, đặc biệt là các bạn làm video cưới.
Ok, đấy là về phần filter và overlay. Ngoài ra ở trong video effect này nó có một cái gọi là LUT, nó gọi là lookup table, nó gọi là một cái công cụ để bạn có thể chỉnh màu video của bạn ấy. Chỉnh màu video tức là LUT mà. Các bạn nếu mà lên mạng các bạn search là cứ dùng LUT này LUT kia ấy. Đấy, Filmora nó có rất nhiều LUT. Ngoài ra mình có chia sẻ tất cả các cái LUT màu mình có ấy, ở dưới mô tả. Tức là ở cuối video này mình sẽ đặt tất cả các cái mà bạn có thể download được từ mình. Ok, mình sẽ đặt tất cả ở dưới phần mô tả để các bạn có thể download được. Bạn download hết về chắc bạn làm video thành pro luôn, ngon lành luôn, làm YouTube thoải mái luôn, nhòe luôn. Cả sound effect, cả LUT, cả overlay, rồi cả gọi là intro các kiểu mình sẽ đặt hết ở dưới mô tả. Ok, đây là LUT này. Đây thì mình sẽ xóa hết cái này đi, xóa 3 cái này đi. Bây giờ mình muốn thêm LUT đúng không? Thêm một cái LUT thì đây nó có blockbuster này, cinematic hoặc là color correction. Hai cái này thì như nhau, hai cái này nó gồm có nhiều những cái lớp tức là có những cái LUT khác nhau. Thế còn cái phần color correction này thì để bạn dùng cái LUT riêng của bạn, áp cái LUT mà bạn có sẵn ở trên máy tính. Ví dụ bạn kéo xuống cũng giống như là video effect, bạn đều kéo đặt ở thẳng ở trên. Bạn kéo đặt thẳng ở trên, nó bạn kéo cho cả chiều dài của video, sau đó bạn kích kép vào. Ở đây này 3D LUT này nó giống như cái video bạn vừa kích vào, nó trong cái phần chỉnh màu ấy, nó có 3D LUT này. Sau đấy các bạn bây giờ load new này. Nhưng mà đây mình đã load vào đây rồi, mình đã load vào trong này sẵn rồi. Ví dụ cái này teal and orange nhá. Mình kích vào đây. Sau đấy là bạn nhìn thấy không, nó đổi màu ra. Teal orange nó là một cái LUT mà người ta cũng hay dùng, trước đây hay dùng lắm. Các bạn làm phim du lịch, bây giờ bạn nhìn này, video chưa chỉnh màu nó đã ra màu phim đẹp như thế này rồi. Đấy, teal and orange. Đấy, đẹp không? Đẹp như này, và bạn hoàn toàn có thể chỉnh được cái độ đậm nhạt của cái LUT này, tức là độ mạnh hay độ nhẹ của cái LUT ấy. Nếu bạn kéo về không thì cái alpha về không thì là không có gì luôn. Đấy, còn bạn kéo lên đến khoảng 60 61 này, đấy trông nó đã màu nó rất đẹp rồi. Nhưng mà là cái việc chỉnh màu đẹp hay không nó tùy vào bạn. Ở cuối này mình sẽ nói thêm về các cái công cụ chỉnh màu. Nhưng mà LUT là một trong những công cụ chỉnh màu, nhưng nó lại đặt ở trong video effect nhá. Đây bây giờ ok đi. Đấy, ok. Đấy là về phần video effect. Thế còn cái phần phim stock này nó cũng thêm này, nó có thêm 20 cái cinematic pack này nữa. Tức là bạn có thể dùng ở đây cũng được, hoặc là thêm mấy cái filter này, video rồi filter rồi overlay này. Những cái này các bạn có thể khám phá thêm, tại vì nó rất là nhiều. Mình không thể nói hết được, không thể nói từng tí một, từng cái một được. Ok, đấy là phần effect này. Thế còn bạn muốn chèn thêm một cái element thì cũng thế, cũng có 3 thư mục là favorite, included và film stock. Thế thì trong cái included này là nhiều nhất. Để ví dụ bạn dùng một cái element nhé, element ví dụ cái này fun này. Cái này mới là bản Filmora 10 nhé. Fun này mới có này, ví dụ bạn muốn thêm đôi cánh ở đây là không phải thêm cái nước mắt đang khóc này, cho cô này đang khóc này, đúng không? Bạn kéo xuống tất cả các cái element ấy thì là nó sẽ là có độ dài nó nhất định. Bạn chỉ có thể điều chỉnh tốc độ, tức là bạn chỉ có tăng tốc độ hoặc là tức là điều chỉnh speed của nó ấy. Chứ còn bạn không thể kiểu là tối ưu như kiểu các cái effect này. Về bạn kích kép vào nhé, kích kép vào một cái element thì nó sẽ giống như là cái video, nó cho gồm có video, color và animation. Bạn chỉ chỉnh được mấy cái này thôi. Đấy. Thế còn nếu như mà bạn muốn là cái này nó ngắn đi hoặc là gì ấy, thì bạn cắt đi, kéo ngắn đi, trim ngắn đi, hoặc là bạn không thể kéo ra dài quá. Nó là một cái video mà, bản thân nó là một cái video. Ví dụ như này, đây. Đấy, video này, nhưng mà nó sẽ không có, tức là nó không có nền, nó chỉ có này thôi, không có nền, nên ra bạn có thể scale scale bé lại. Ví dụ như này, đúng không? Bây giờ ở Filmora nó có cái tính năng gọi là motion tracking. Ví dụ bạn muốn check theo cái đầu chẳng hạn, đầu hay hoặc là cái đôi mắt này, đôi mắt bạn khóc cái này, thế là thì nó sẽ nước mắt nó sẽ ra. Đấy thì cái đấy là những cái mà áp dụng thêm. Đấy là cách mà để bạn dùng cái element đấy nhá. Element mình sẽ giới thiệu sơ. Trong element này nó có gồm có này, lớp này, các cái này này, Johnny là các này này, shape này, đó, các cái hình này. Thế còn nếu mà bạn kích vào included là tức là tất cả đấy, đây tất cả này, tất cả đây. Tất cả các thứ đây có cả những cái mà để làm tutorial, có mũi tên này để làm hướng dẫn sử dụng ấy, mũi tên, mũi tủng rồi các kiểu này. Đấy, nhưng mà tất cả này đều không đổi được nhé, nó là một cái video đấy nhé các bạn nhé. Ở trong phần phim stock này cũng rất là nhiều, Summer Beach này, Romantic Park này. Ở dưới này có mấy cái nữa là cái phần đây Lily of the Day hoặc là Filmora Legacy, tất cả những cái này người ta thêm vào. Đấy là element, tức là element là một cái kiểu gọi là như cái dạng video ấy. Đấy, để thêm vào thì như thế. Đấy, còn bạn cứ kéo xuống ấy, cứ kéo thả xuống, kéo thẳng timeline đấy, thả này, xong bắt đầu bạn chỉnh này, bạn kích vào trên này, bạn chỉnh cái scale này cho nó bé lại này, và bạn chỉnh xoay ở thế nào này, và bắt đầu chỉnh position ở đâu này. Đấy, tức là về cái scale, position và cái
rotation, nó giống như là cái phần animation keyframe ấy, thì là bạn có thể điều chỉnh được cả cái overlay này luôn. Điều chỉnh được, tại overlay này nó có cái phần animation mà. Đây, bạn kích vào này, ví dụ phần animation này bạn vào customize nhé. Sau bây giờ bạn add thêm một cái animation ở chỗ này, đúng không? Và bạn đi đến chỗ này, bạn scale nó to lên, đúng không? Đây, bạn chỉnh scale to lên thì nó sẽ hiện ra như này. Đây, animation của cái này đây. Đấy, scale to, đấy, thấy chưa? Tức là nó giống như là video ấy, thì bạn sẽ có thể scale được. Ok, đây là phần overlay, phần element. Còn cuối cùng là phần split screen. Không phải cuối cùng, tức là cuối cùng ở cái tab này. Đây, split screen thì đơn giản, đây bạn kéo xuống timeline nhé, kéo track nào cũng được. Đây mình sẽ đặt đè lên track này luôn. Đây là một trong các mẫu thôi, bạn sẽ có 30 mẫu cơ. Thì khi mà bạn kéo xuống ấy, sau đấy bạn kích kép vào ấy, thì nó sẽ mở ra cho bạn một cái cửa sổ để bạn có thể kéo các cái media vào. Đây, ví dụ mình kéo con hươu cao cổ này vào này, kéo vào đây, đúng không? Kéo vào đây, đấy, mình có thể kích vào nó, mình scale nó lớn lên này. Đây có cái nút scale này, scale lớn lên rồi scale nhỏ này, đấy, scale lớn lên, đúng không? Sau đấy là có ok thì mình sẽ kéo tiếp, ví dụ kéo ông này, ông nhảy hót này vào đây, vào chỗ này. Đây là tạo ra một cái split screen, dạng hai mảnh, đúng không? Mảnh bên trái, mảnh bên phải, đơn giản. Đó, đây là có animation nhé. Ví dụ bạn chọn vào đây, bạn có thể enable split screen animation, đây là hiệu ứng của mấy cái khung này. Đấy, bạn enable thì nó như này. Đấy là cách dùng đơn giản thôi, còn nếu mà bạn dùng sáng tạo thì nó cũng nhiều cách. Mình cũng có video về split screen, có gì mình sẽ list ở dưới, đặt ở dưới mô tả để cho các bạn xem. Nhưng mà nói về Filmora 9, Filmora 9 thì nó cũng như Filmora 10 thôi, tất cả nó giống nhau hết, nó chỉ khác nhau vài tính năng thôi. Ok, đó là mấy cái phần về các cái tab này. Còn bây giờ sẽ đến cái phần mà điều chỉnh audio và chỉnh màu. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm nào để chèn nhạc vào video. Ok, chèn nhạc nhé. Bây giờ mình sẽ đầu tiên là mình sẽ đưa mấy cái clip xuống này, chọn mấy cái clip này này, đây, phải đưa mấy cái clip này xuống. Bây giờ để mà các bạn có thể tách video, tách audio nhé. Bây giờ sẽ đến phần điều chỉnh audio, chèn nhạc vào video và điều chỉnh audio như nào. Để tách tiếng ở trong cái video này ra ấy, thì các bạn có thể chọn này. Các bạn chọn một cái video, các bạn kích chuột phải, các bạn chọn video này, sau đó bạn kích chuột phải thì ở phần audio ở đây nó có 3 cái điều chỉnh audio, là các bạn có thể detach audio, tức là bạn tách audio ra, hoặc là bạn mute, là bạn tắt tiếng đi, hoặc là adjust audio. Adjust audio thì nó sẽ mang ra lại show ra cái thuộc tính của video ấy. Trong thuộc tính của video nó có phần audio. Bây giờ mình sẽ detach audio cho các bạn xem. Đấy, detach là tách video ra. Thì bây giờ nó sẽ chuyển cái audio của cái video này xuống ở cái track ở bên dưới. Track này gọi là track audio. Thì bây giờ hoàn toàn các bạn có thể xóa cái này đi được. Đấy, xóa đi. Thì bây giờ video này nó không có tiếng nữa. Đó. Bây giờ mình Ctrl Z này, Ctrl Z lại. Hoặc là bạn có thể mute audio cũng được. Đây, bạn mute đi, kích chuột phải vào, và bạn chọn mute audio, đấy, nó cũng tắt tiếng. Đấy là mấy cái mà về thủ thuật về audio, đúng không? Bây giờ để mình Ctrl Z lại, undo lại. Ngoài ra ấy, bạn có thể điều chỉnh tiếng to bé của audio từ chỗ này. Đó, từ chỗ này có cái thanh này, điều chỉnh audio ở đây. Hoặc là bạn có thể thêm hiệu ứng fade in fade out cho audio bằng cái nút này, nút ở cuối này. Đây là audio của video. Ngoài ra ấy, thì các bạn có thể kích chuột phải, các bạn chọn adjust audio để mở ra cái khung này. Ở khung này nó có rất là nhiều thứ. Trong đấy là các bạn có thể điều chỉnh tiếng lên xuống này, fade in fade out này, điều chỉnh giọng nói của bạn là điều chỉnh cái pitch này, equalizer, denoise là các bạn xóa cái tiếng ồn của audio ấy. Đấy, ngoài ra các bạn có thể thêm cái keyframe, audio keyframe ở chỗ này để điều chỉnh, tức là điều chỉnh tiếng của video ở từng khúc một đấy. Add thêm keyframe ở đây. Ok, đấy là điều chỉnh audio. Tất cả các điều chỉnh audio thì tiếng của video hay tiếng của nhạc nó cũng như thế. Ví dụ mình có file nhạc đây, file nhạc này nhé. File nhạc này mình add thêm vào bên dưới này thì nó cũng có các cái thanh điều chỉnh này. Các bạn nhìn thấy sóng âm này. Các bạn cũng có thể cắt ghép file nhạc ở như bình thường luôn. Đây, cắt này. Các bạn chọn này, xóa file nhạc các thứ này. Đấy, nó như bình thường. Thế là điều chỉnh audio ở trong Filmora. Ngoài ra nó có một cái audio mixer nữa. Đây, audio mixer này thì bạn có thể điều chỉnh tất cả các thứ, điều chỉnh audio từ tay trái qua tay phải các thứ này. Đây, từ tay trái qua tay phải ở chỗ này, điều chỉnh audio của cả video ở chỗ này, điều chỉnh từng track một đây. Cái này nó sẽ điều khiển tất cả các cái track.
Rất đơn giản thôi, về điều khiển audio. Còn chèn nhạc cái đấy các bạn cứ kéo thả xuống timeline như là video thôi. Đây bạn có file nhạc nào bạn kéo thả xuống đây không? Thả xuống cái audio track này thì bạn play thì nó sẽ có là cái tiếng như là các bạn chèn nhạc thôi, chèn âm thanh thôi. Đấy, đơn giản không? Cái phần audio cực kỳ đơn giản đúng không? Phần tiếp theo là phần mà các bạn cần chỉnh màu video. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn về phần chỉnh màu sơ bộ về cái công cụ chỉnh màu của video. Bây giờ mình sẽ xóa với cái audio này đi. Công cụ chỉnh màu của Filmora ấy, thì nó đơn giản thôi, các bạn kích kép vào nhé. Kích kép vào video thì nó sẽ có cái thuộc tính của video ấy, nó có phần color này. Phần color này thì các bạn sẽ có thể chỉnh màu của video. Ví dụ chỉnh màu đây tự động này, hoặc là chỉnh các cái cân bằng trắng. Đây, cân bằng trắng ở đây kéo ở bên trái, kéo ở bên phải này. Đấy, tăng độ ấm của video, hoặc là kéo các cái tin này về bên trái thì nó sẽ màu lạnh đi này, còn về bên phải nó sẽ hồng lên. Đây là cân bằng trắng, hoặc là các cái tông màu. Tông màu thì gồm có độ tương phản này, saturation và độ sáng của video. Đấy, thế còn nếu mà bạn nào muốn áp lất thì các bạn áp ở đây, các bạn chỉnh vào đây, hoặc là các bạn đi đến Advanced thì nó sẽ có thêm các cái công cụ khác. Ok, tạm thời về phần chỉnh màu là như thế đã. Các bạn có thể xem thêm video hướng dẫn chi tiết về chỉnh màu ở trong Filmora ở các cái clip ở trên kênh của mình nhé, nó sẽ chi tiết hơn. Ok. Còn việc cuối cùng là bạn thêm chữ. Thế là cái công việc thêm thực ra cái công việc thêm chữ ấy thì có khi là có bạn thì sẽ thêm chữ từ đầu. Nếu như mà bạn nào làm lyric video hoặc là bạn là sub phụ đề thì bạn sẽ thêm từ đầu. Nhưng mà có như kiểu mình, ví dụ bạn làm video mình là video du lịch các thứ thì tôi đến cuối mình thêm một cái gọi là tiêu đề, title thôi. Nhưng ở đây bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm nào để thêm chữ và edit chữ. Đây. Ví dụ nhé, đây là cái video này. Thế còn bây giờ để mà thêm chữ, thêm phụ đề, thêm tiêu đề, thêm tất cả cái gì liên quan đến chữ ở Filmora thì các bạn vào cái tab này gọi là tab title nhé. Ở trong title này cũng chia làm 3 mục, các bạn nhớ cho mình nhé, cũng là 3 mục included, film stock và film stock và favorite. Thì để mà thêm này, ví dụ trong cái included này có custom là những cái mà mình tạo ra xong mình lưu lại thì mình để dùng lần sau thì mình gọi là custom. Thế còn là opener là giống như kiểu intro đấy, các bạn có thể tạo một cái intro, thêm một cái opener. Ví dụ mình lấy cái này chẳng hạn nhé, cái opener 2 này mình thêm vào đây đúng không? Bây giờ mình đầu tiên là mình sẽ kéo tất cả cái này, để sang một chỗ. Trên timeline ấy, nếu mà các bạn muốn chọn nhiều clip ấy, thì các bạn có thêm một tính năng nữa là group. Các bạn có thể group các clip lại. Ví dụ mình group lại này, đó, mình group lại thì khi mình kéo ấy, nó sẽ đi cùng với nhau. Đấy là cái từ Filmora 9 rồi. Thế còn Filmora 10 này thì vẫn thế. Đây ví dụ có cái opener đây, các bạn nhìn này. Opener đấy, bạn chỉ cần chèn vào nó thêm là nó sẽ ra như này. Thì bạn muốn điều chỉnh cái này ấy, thì bạn kích kép vào cái opener. Tất cả các cái text title nó đều được điều chỉnh bằng cách là kích kép vào. Kích kép vào, sau đấy bây giờ Filmora 10 nó hiện ra cho bạn một cái gọi là title group controller, tức là cái này để nó điều khiển cả cái nhóm đấy, gồm có chữ này, preset này. Đây ví dụ điều khiển là scale, position và rotation, đúng không? Bây giờ mình muốn scale to bé lại này, đây muốn scale bé lại cả cái opener này lại, đấy, scale bé lại thì mình scale đây, scale to lại đây, hoặc là mình để chỉnh 100% cho nó về bình thường ở đây. Đấy là cái này nó rất là hay, nhưng mà các bạn có thể học thêm, dùng thêm về cả điều chỉnh position rồi các kiểu đây. Đấy, về nếu mà cứ cái nào mà các bạn muốn reset nó thì bạn nhập về 0 là nó sẽ về. Đấy là một cái title group controller này, bạn kích vào đây, bạn thu bé nó lại. Bây giờ ở đây nó sẽ mở ra cho các bạn một cái cửa sổ này là cửa sổ text, tức là để sửa chữ đơn giản. Và còn một cái nữa là kích vào đây nó sẽ đi đến Advanced. Bây giờ đơn giản thì bạn có thể sửa được đây, ví dụ cũng sửa được hầu hết rồi. Ví dụ đây nhé, hello các bạn này, không biết mình có bật tiếng Việt không? Có. Ví dụ hello các bạn này, ở đây nó bị lỗi phông rồi. Đây phông bbat, ok bbat nó sẽ lỗi, mình sẽ để phông roboto. Tại vì nếu mà để khắc phục vấn đề lỗi phông thì mình cũng có video hướng dẫn. Đây hello các bạn này, có phần này bạn cũng có thể kích kép vào đây để bạn ấy này, hướng dẫn Filmora này, Filmora này, đó. Đây chưa được, dẫn Filmora này. Đây nhá, đây là nó cái phông bbat new này, nếu mà nó lỗi mình chuyển sang phông roboto nó sẽ hết lỗi. Nhưng mà việc chọn phông nào ấy thì các bạn có thể chọn tùy thích. Còn việc chỉnh này, chỉnh 60 này. Đó, đấy, bây giờ là như này đã chỉnh được rồi đúng không? Đấy là phần cơ bản bạn có thể chỉnh rồi, bạn có thể chỉnh được cả màu chữ các kiểu ấy. Đây mình kích vào đây, chỉnh màu chữ rồi chọn mấy cái cỡ chữ có sẵn này, đấy.
Ví dụ đây chọn cái này chẳng hạn, hello các bạn này, đây chọn vào cái này, xong cũng chọn màu này. Đấy, tức là bạn có thể chọn nhiều cái preset này. Cái này bạn tùy chỉnh theo ý của các bạn. Thế ngoài ra nó có thêm phần animation. Animation thì bản thân của cái opener này nó đã có sẵn rồi, nó có sẵn animation rồi. Nhưng mà nếu mà bạn muốn thay ấy, thì bạn chọn vào đây, sau bạn chọn cái này, ví dụ chọn lại đánh máy chữ này đấy, hoặc là bạn cinema style này, đấy các kiểu này. Nói chung là rất là nhiều các kiểu animation các bạn sẽ dùng. Đây là phần cơ bản nhé, phần cơ bản. Xong bạn có thể giãn chữ này, giãn dòng này, xong bắt đầu chỉnh alignment bên trái, alignment bên phải này. Đấy, xong rồi transform là bạn có thể scale bé lại này. Đấy, bị chữ này là bạn scale to bé này. Compositing này thì cái phần này thì là sẽ hướng dẫn các bạn sau. Tức là sẽ có phải nói riêng một cái. Tức là ở trong cái phần thuộc tính thì nó có thêm phần compositing. Cái phần này rất quan trọng. Tuy nhiên là ok, là các bạn kích đến advanced. Bạn đi đến advanced thì bạn sẽ có thêm nhiều cái công cụ nữa. Thêm nhiều công cụ nữa để các bạn có thể chỉnh được màu của video. Đây mình kích vào advanced. Đợi tí. Đây là cái mà nâng cao, cái sửa chữ các thứ nâng cao. Ở trong này nó có đây gồm có các cái tag này, các cái track này, preset này. Đấy, preset là những cái mà nó đã có sẵn rồi, tất cả các cái opener rồi là cái một số cái preset ở trong, tức là cái mẫu ở trong Filmora ấy, thì nó sẽ có sẵn rồi, có preset rồi. Ở đây là cái tag này, tag là hướng dẫn Filmora này, cái này nó sẽ có animation. Mỗi một lần các bạn mà thêm một cái animation vào ấy, một cái tag ấy, tức là một cái chữ ấy, thì nó sẽ có xuất hiện cái thanh này, cái thanh màu trắng này, nó có hai cái màu trắng này để điều khiển cái animation, tức là điều khiển cái hiệu ứng chữ đấy. Tức là thời gian nó xuất hiện sớm hay ít là các thứ các bạn điều khiển ở cái thanh này. Các bạn càng kéo nó về bên đầu ấy thì nó sẽ xuất hiện càng sớm. Thế còn bạn kéo về đây thì nó sẽ xuất hiện càng chậm. Như ở đây hướng dẫn này, đáng nhẽ hướng dẫn về ra trước đúng không? Nhưng mà bạn kéo về bên này nó chậm. Thế bây giờ bạn kéo mãi về bên này nó sẽ rất là nhanh. Đây hướng dẫn này, vù ra nhanh. Và tất cả cái này bạn có thể hoàn toàn có thể delete được. Delete ở đây. Đấy, riêng về phần chèn chữ này thì mình sẽ làm riêng cái hướng dẫn về chèn chữ, hoặc là các bạn có thể xem cái hướng dẫn về chèn chữ trong Filmora 9 ở trên kênh của mình. Nó tương đối đầy đủ, giống y hệt ấy. Chả khác gì, khác mỗi cái phần title controller thôi. Đây phần customize đây, ví dụ mình sẽ bây giờ xóa các cái preset này đi nhá. Bây giờ xóa hết đi thì nó sẽ ra thành trống đúng không? Bây giờ mình sẽ add thêm chữ này, add vào chữ ở đây đúng không? Tag here này, ok. Đây, bây giờ mình sẽ đánh vào chào các bạn đúng không? Đây, chào các bạn chẳng hạn, đây là một cái chữ này. Thì trong đấy phần chọn đây rồi. Bây giờ chưa có animation nó như này, thêm animation nó vào chỗ này. Kích vào animation, đây ví dụ chọn cái typewriter đây. Đấy, nó sẽ có ra cái animation này, mình có thể chỉnh được. Ngoài ra các bạn có thể vào cái customize này, đấy customize để các bạn thay màu chữ rồi là viền chữ này, text border này các thứ này. Ví dụ mình thay bằng cái viền màu đỏ chẳng hạn, đây nó ra viền màu đỏ. Rồi cỡ chữ này, cỡ viền này các kiểu này. Đây, xong rồi shadow rồi các thứ. Ngoài ra bạn có thể thêm các cái shape nữa. Đây, các cái hình này. Hình này chẳng hạn. Hình này nó sẽ có hình này có chữ ở đây. Đây là hình này. Hình gì này? Đấy, hình vuông này. Đấy, hình này. Hình thì có chữ như này, các bạn có thể đổi màu chữ các thứ, hoặc là text box các thứ ở đây, tất cả những này. Xong rồi đổi màu của hình luôn. Ví dụ đây color fill có thể đổi màu thành màu xanh. Đấy, màu xanh, sau đấy còn viền của hình có thể đổi thành màu vàng hay màu gì đấy. Tất cả những cái này là thông tin mà các bạn để có thể điều chỉnh được chữ ở trong Filmora. Đấy là thêm chữ và thêm một cái gọi là đơn giản như kiểu opener đúng không? Opener thì đặt ở đầu. Thế còn bây giờ ví dụ bạn muốn thêm một cái gọi là phụ đề chẳng hạn. Phụ đề thì bạn lại đi đến đây, đi đến title này. Sau bạn tìm cái subtitle. Đấy, subtitle đây có mấy mẫu này. Phụ đề trong Filmora thì nó chỉ có cách này thôi, chỉ có cách là thêm chữ này thôi. Sau bắt đầu kích vào đây để thay chữ này vào. Ví dụ này, đây mình sẽ kích kép vào đây, mình đổi đây. Đấy, chào các. Đây mình lại ấn vào nó play rồi. Đây, chào bạn chẳng hạn. Đấy, thế là phụ đề. Bây giờ muốn thêm một cái phụ đề nữa, copy cái này, dán ở cái chỗ khác, ở cùng cái này. Đây thì cái lại đổi tiếp cái phụ đề, đấy là thêm phụ đề. Thế còn ngoài ra nó còn có mấy cái như là kiểu lower third này, lower third là mấy cái mà đặt ở bên dưới, dưới chỗ đây này, dưới chỗ góc này. Bây giờ đặt ở cái góc này nhá. Ví dụ đây, đặt ở góc này. Đấy, đặt ở góc này, chạy ra này. Sau đấy các bạn cũng thể thêm sửa thành chữ của các bạn. Ví dụ giới thiệu tên nhân vật này, giới thiệu các cái game show này, các thứ này. Đây trong lower third này có rất nhiều, 4-3 cái. Và trong cái phim stock nó có thêm. Và trong cái new concept này cũng có thêm lower third. Đây, lower third là những cái mà các bạn đặt ở góc dưới này.
đặt ở góc dưới video, đây chỗ này chẳng hạn. Thì cái tối ưu nó cũng giống như thế thôi, các bạn cũng kích kép vào, hoặc là các bạn kích chuột phải vào cái này cũng được. Các bạn kích chuột phải vào cái hộp title ấy, sau rồi các bạn đi đến Advanced Edit để mở ra Advanced Edit, đúng không? Ngoài ra còn cái nữa về title là các bạn đây mình sẽ tắt này đi. Ngoài ra một cái nữa về title đấy là các bạn điều chỉnh nó ở trên timeline, điều chỉnh nó chỉnh cái độ dài ngắn ở trên timeline, thì các bạn nhấn vào cái góc của nó xong bạn kéo. Đấy, về bạn muốn nó dài nó ngắn thì nó xuất hiện ở đâu thì nó sẽ xuất hiện ở đấy. Đây, kéo dài nó ra như này, nó sẽ dài. Đấy là về phần title, đúng không? Ok. Các cái end Reddit này thì cũng thế này, open plain text này, đấy còn end Reddit. End Reddit là những cái mà ở cuối phim ấy, cuối phim người ta thường thêm vào ấy. Đây, cuối phim người ta thêm vào thì ở đây Filmora nó có một số cái mẫu sẵn rồi, thì các bạn có thể dùng để chèn vào video của bạn. Đó, nhiều đấy nhỉ. Rồi, đến phần cuối cùng đi. Cuối cùng là xuất bản video nhé. Riêng phần xuất bản video này thì các bạn chỉ cần kích vào nút export này thôi, dễ. Mình sẽ hướng dẫn qua. Còn để xuất bản video cho YouTube thì các bạn cứ chọn theo mình. Và MP4 này, ở đây nó có nhiều ứng dụng lắm, nhiều là local là lưu về máy tính của bạn nhé. Device là các cái thiết bị khác nhau nhé. Xong rồi YouTube là bạn vừa xuất bản vừa up lên YouTube trực tiếp luôn, nhưng bạn phải đăng nhập nhé. Hai nữa Vimeo là một cái sàn khác để lưu trữ video giống như YouTube ấy. DVD thì các bạn muốn tạo DVD thì các bạn tạo, mình chả tạo bao giờ, mình chả biết. Đấy, thế còn đây phần local thường này các bạn sẽ xuất về local là bạn chọn vào MP4 nhé. Sau đấy đặt tên video này, chọn folder để lưu này. Sau đấy đi vào setting này, và bắt đầu bạn chọn cái bitrate này khoảng 20.000. 20.000 là ok. Và chất lượng cứ để best. Đấy, còn các cái này bạn cứ để mặc định, nó gồm có codec này rồi resolution này, FPS này thì bạn cứ đặt như là các cái project bạn setting là được. Sau đấy bạn nhấn ok. Sau ra bạn nhấn export, thế là xong. Đấy là bạn nào có tài khoản này. Bạn nào chưa có tài khoản thì bạn phải đăng nhập về các thứ, thì nếu mà ấy thì mình sẽ đặt ở dưới mô tả ấy, một số cái hướng dẫn về đăng nhập tài khoản của Filmora. Ok, hy vọng là cái phần tất cả cái hướng dẫn hôm nay của mình ấy nó sẽ giúp cho các bạn học Filmora và học cái việc edit làm video nó nhanh hơn. Video này chắc là nó sẽ rất là dài, cho nên nếu như mà các bạn thấy video hay hoặc là thấy video có vấn đề gì thì các bạn hãy comment, bình luận, và các bạn gì nữa nhỉ? Đăng ký kênh của mình để được xem những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Goodbye.